Máy cắt bàn Makita. Không phải đâu, Ryobi. À, Ryobi hả? Cái con này là chưa vệ sinh gì luôn nha. Ừ. Chỉ là phủi cát ngoài thôi nè. Đĩa còn đĩa nó luôn nè. Chưa khui cái này ra luôn, chưa mở nè. Nè coi nè. Ra quay chỗ này nè. Cái con ốc nó vẫn còn đó. Nè, chưa có mở cái luôn đó. Nó còn sao để trang vậy luôn đó. Ok. Đó, chỉ là